Xin chào quý khán giả của web Giáo dục TV. Tôi là Nguyễn Tâm. Hôm nay chúng ta có một chủ đề nóng dành cho những gia đình đang cân nhắc sang tên sổ đỏ cho con. Sang tên sổ đỏ cho con hết bao nhiêu tiền? Chủ đề nghe thì đơn giản nhưng thực tế phức tạp, vừa có khía cạnh tình cảm gia đình, vừa dây dưa pháp luật, tiền bạc và cả rủi ro quản lý. Và để phân tích thật rõ, hôm nay tôi mời đến chương trình chuyên gia bất động sản anh Phan Anh, người tư vấn cho nhiều gia đình và doanh nghiệp về chuyển nhượng, thừa kế, cũng như các thủ tục hành chính liên quan đến đất đai. Xin chào anh Phan Anh. Xin chào MC Nguyễn Tâm, xin chào quý khán giả. Rất vui được đồng hành với web Giáo dục TV hôm nay để nói về một chủ đề mà nhiều người quan tâm hết bao nhiêu. Không chỉ là con số, mà là cả quá trình, rủi ro và lựa chọn phù hợp. Thưa anh, nhiều người nghĩ sang tên sổ đỏ cho con là chuyện gia đình, đơn giản thôi, tặng hoặc bán là xong. Nhưng anh vừa nhắc có nhiều khía cạnh. Anh có thể cô đọng lại lý do vì sao mọi người cần hiểu rõ trước khi làm. Chắc chắn rồi, việc sang tên sổ đỏ cho con không chỉ đơn giản là chuyển giấy tờ mà đằng sau đó có ít nhất 3 lý do quan trọng. Một là vì lợi ích gia đình, đây là cách cha mẹ chuyển giao tài sản cho con cái, vừa thể hiện tình thương, trách nhiệm giữa các thế hệ, vừa giúp con yên tâm an cư mà cha mẹ cũng bớt gánh nặng quản lý. Nói cách khác, đây là một phần trong kế hoạch tài sản dài hạn của gia đình. Hai là vì nghĩa vụ pháp lý, không thể bỏ qua các quy định về thuế, lệ phí và thủ tục. Mỗi hình thức chuyển giao, tặng cho, thừa kế, chuyển nhượng sẽ kéo theo mức chi phí khác nhau, có trường hợp được miễn hoàn toàn, nhưng cũng có trường hợp phải nộp một khoản đáng kể. Ba là vì rủi ro hành chính và quản lý, không phải lúc nào tài sản cũng sạch sẽ để sang tên ngay. Nếu đất đang thế chấp, có tranh chấp hoặc nằm trong khu vực quy hoạch, việc sang tên sẽ gặp khó khăn và phát sinh thêm chi phí. Vậy là câu hết bao nhiêu tiền phụ thuộc vào nhiều yếu tố, chứ không có một con số chung, phải không anh? Đúng rồi, đó là lý do chúng ta sẽ đi từng phần, cơ sở pháp lý, phân loại hình thức chuyển giao, quy trình thủ tục, khoản chi cụ thể, ví dụ minh họa, rủi ro và khuyến nghị. Trước khi vào chi phí cụ thể, mình cần mọi thứ dựa trên luật. Anh có thể tóm tắt nhanh các văn bản liên quan và ý nghĩa của chúng được không? Có 3 nguồn chính mà mọi người thường quan tâm khi nói về chuyện sang tên sổ đỏ cho con. Một, luật thuế thu nhập cá nhân 2007. Trong luật này có ghi rõ, nếu cha mẹ chuyển đất hoặc nhà cho con, hoặc ngược lại, thì thường không phải đóng thuế thu nhập cá nhân. Điều này cũng đúng với trường hợp thừa kế hay cho tặng. Nhưng muốn được miễn, cần giấy tờ chứng minh quan hệ cha mẹ, con và hình thức chuyển nhượng rõ ràng. Hai, quy định về lệ phí trước bạ. Đây là khoản phí khi sang tên sổ đỏ. Tuy nhiên, nếu cha mẹ cho tặng hoặc để lại thừa kế cho con thì không phải nộp lệ phí này. Nhưng nếu cha mẹ bán đất cho con thì vẫn phải đóng, thường tính bằng 0,5% giá trị tài sản. Và luật đất đai 2024. Luật mới quy định rõ về sổ đỏ và trách nhiệm của nhà nước trong việc công khai thông tin đất đai. Điều này có nghĩa là mọi thủ tục sang tên đều phải làm theo quy trình hành chính và thông tin về thửa đất, có tranh chấp, có thế chấp, có nằm trong quy hoạch không sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến thời gian, chi phí và độ an toàn khi sang tên. Tóm lại, miễn thuế và miễn lệ phí trước bạ chỉ áp dụng trong các trường hợp tặng cho thừa kế giữa người thân trực hệ, chuyển nhượng, bán, có thể được miễn thuế thu nhập cá nhân nhưng không được miễn lệ phí trước bạ. Chính xác, nhưng cần minh chứng rõ mối quan hệ huyết thống, các giấy tờ hợp pháp và tuân thủ thủ tục công chứng chứng thực để được miễn. Cơ quan thuế hay cơ quan cấp giấy chứng nhận có thể yêu cầu bổ sung hồ sơ để xác minh. Bây giờ mình hãy phân từng kiểu chuyển giao. Anh phân rõ cho khán giả từng trường hợp nhé. Đây là cách phổ biến nhất khi cha mẹ muốn chuyển sổ đỏ sang tên cho con, vừa để hợp thức hóa quyền sở hữu, vừa giúp việc quản lý rõ ràng, gọn gàng hơn. Quy trình cơ bản gồm 3 bước: làm hợp đồng tặng cho, mang đi công chứng chứng thực, rồi nộp hồ sơ xin cấp sổ đỏ mới. Thuế thu nhập cá nhân được miễn nếu chứng minh rõ quan hệ cha mẹ, con. Lệ phí trước bạ cũng miễn cho trường hợp tặng cho giữa người thân trực hệ. Các khoản chi phí khác vẫn còn, như phí công chứng chứng thực hợp đồng, lệ phí cấp sổ đỏ mới, phí đo đạc, tách thửa nếu cần, phí dịch vụ nếu thuê bên ngoài làm thủ tục, cùng một số chi phí hành chính nhỏ. Nếu đất đang thế chấp sẽ phát sinh thêm phí giải chấp. Hiểu đơn giản, thuế lớn thì được miễn, phí nhỏ thì vẫn phải trả. Vậy nhìn chung, nếu là tặng cho giữa cha mẹ và con, chi phí tiền mặt thường nhỏ, chỉ vài triệu đồng, phải không anh? Đúng, nhưng nhỏ ở đây còn phụ thuộc vào có cần đo đạc tách thửa không, có bất kỳ thủ tục ngân hàng nào, giải chấp hay cần phải xử lý hồ sơ phức tạp do thiếu giấy tờ cũ. Nếu cha mẹ để lại tài sản cho con, thủ tục sẽ khác nhau tùy trường hợp. Có di chúc, tiến hành theo nội dung di chúc, kèm theo bước công chứng chứng thực và nộp hồ sơ để được cấp giấy chứng nhận. Không có di chúc, tài sản được chia theo quy định pháp luật. Trường hợp này dễ phát sinh mâu thuẫn giữa các thành viên, thậm chí có thể phải đưa ra tòa án để giải quyết. Về nghĩa vụ tài chính, thuế thu nhập cá nhân được miễn trong quan hệ cha mẹ, con ruột. Lệ phí trước bạ cũng được miễn theo quy định. Tuy nhiên, người thừa kế vẫn cần chuẩn bị một số chi phí khác như là phí lập hồ sơ thừa kế, trích lục vào giấy chứng tử, giấy tờ chứng minh quyền hưởng thừa kế, phí công chứng nếu cần, lệ phí cấp giấy chứng nhận. Trong trường hợp có tranh chấp, còn phát sinh thêm chi phí tòa án.
Thừa kế nghe ra thuận lợi về thuế, nhưng dễ vướng tranh chấp nội bộ, anh có lưu ý gì không? Nên minh bạch ngay từ đầu, di chúc rõ ràng, tài liệu đầy đủ, thông báo cho các thành viên liên quan. Nếu không, chi phí và thời gian có thể tăng rất nhiều. Nên minh bạch ngay từ đầu, di chúc rõ ràng, tài liệu đầy đủ, thông báo cho các thành viên liên quan. Nếu không, chi phí và thời gian có thể tăng rất nhiều. Một số gia đình không chọn hình thức tặng cho mà làm hợp đồng mua bán giữa cha mẹ và con. Có người bán với giá thấp để thuận tiện quản lý tài chính, có người bán theo giá thị trường để tránh tranh chấp về sau. Theo quy định pháp luật, thuế thu nhập cá nhân trong nhiều trường hợp, giao dịch giữa cha mẹ và con ruột được miễn. Lệ phí trước bạ không được miễn, phải nộp theo tỷ lệ quy định, thông thường 0,5% trên giá chuyển nhượng. Các chi phí khác gồm phí công chứng hợp đồng, lệ phí cấp giấy chứng nhận, phí đo đạc, phí dịch vụ nếu có. Ngoài ra, nếu giá chuyển nhượng kê khai thấp hơn giá đất do nhà nước ban hành, cơ quan thuế có thể điều chỉnh lại giá tính lệ phí. Vậy khác biệt lớn nhất giữa tặng cho và bán là lệ phí trước bạ, có thể lên tới vài triệu cho một giao dịch lớn. Chính xác. Và quan trọng, nếu kê khai giá chuyển nhượng quá thấp để né lệ phí, cơ quan thuế có thể thẩm định lại và tính lại theo giá thị trường hoặc bảng giá nhà nước. Điều này có thể khiến người mua là con phải đóng phần chênh lệch và bị phạt. Anh có thể hướng dẫn chi tiết từng bước thủ tục, giấy tờ cần chuẩn bị để khán giả biết phải làm gì không? Khi cha mẹ muốn sang tên đất, nhà cho con, gia đình sẽ đi qua 5 bước, giống như chơi một trò chơi có nhiều màn vậy. Bước 1. Chuẩn bị ba lô giấy tờ. Trước tiên phải gom đủ giấy tờ cần thiết. Sổ đỏ, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, bản gốc. Giấy tờ cá nhân như căn cước, hộ khẩu, giấy khai sinh để chứng minh cha mẹ, con ruột. Hợp đồng tặng cho hoặc là chuyển nhượng. Nếu có thừa kế thì cần giấy chứng tử, giấy chia tài sản. Nếu đất đang vay ngân hàng thì cần giấy giải chấp. Nếu làm mất sổ đỏ, phải xin cấp lại rồi mới tiếp tục. Bước 2. Ký hợp đồng và công chứng. Cha mẹ và con phải đến phòng công chứng hoặc ủy ban nhân dân để ký hợp đồng. Đây giống như giấy hứa chắc chắn rằng cha mẹ đồng ý đưa nhà đất cho con. Có tốn phí công chứng, số tiền ít hay nhiều thì tùy nơi. Bước 3. Nộp thuế, phí nếu cần. Nếu thuộc diện miễn, cha mẹ, con ruột tặng cho nhau vẫn phải nộp hồ sơ chứng minh quan hệ để được miễn. Nếu không miễn thì phải đóng thuế và lệ phí trước bạ theo quy định. Bước 4. Nộp hồ sơ sang tên. Sau khi công chứng xong, gia đình mang toàn bộ giấy tờ đến văn phòng đăng ký đất đai hoặc là ủy ban nhân dân huyện để nộp. Cơ quan nhà nước sẽ kiểm tra đất có đang vay ngân hàng không, có tranh chấp không, có nằm trong quy hoạch không. Nếu mọi thứ ổn, họ sẽ làm thủ tục đổi tên. Bước 5. Nhận sổ đỏ mới. Khi hồ sơ hợp lệ và đã đóng đủ phí, nếu có con sẽ được nhận sổ đỏ mới đứng tên mình. Thời gian thường là vài tuần đến 1 tháng, lâu hơn nếu hồ sơ rắc rối. Rõ ràng, từng bước đều có chỗ dễ vướng. Anh có mẹo nào để rút gọn thời gian và tránh vướng mắc không? Một vài gợi ý thực tế, kiểm tra trước thông tin quy hoạch và tình trạng thế chấp, chuẩn bị bản sao giấy tờ công chứng sổ hộ khẩu, giấy khai sinh và các giấy tờ chứng minh quan hệ. Nếu có thế chấp thì làm việc trước với ngân hàng để xử lý giải chấp, thuê dịch vụ uy tín nếu không dành thủ tục. Giờ vào phần mà nhiều khán giả quan tâm nhất, con số cụ thể. Anh cho ví dụ minh họa để người nghe hình dung nhé. Tôi sẽ chia các khoản tiền khi sang tên nhà đất ra thành nhóm dễ hiểu, rồi kể 2 ví dụ cho thấy chi phí khác nhau. Các khoản tiền thường phải trả. Lệ phí trước bạ là tiền phải nộp cho nhà nước khi đổi tên sổ đỏ. Công thức thường là giá nhà đất nhân 0,5%, nhưng ở mỗi nơi có thể khác một chút. Phí công chứng là tiền để hợp đồng hợp pháp, có nơi vài trăm nghìn, có nơi vài triệu, đôi khi tính theo phần trăm giá nhà đất. Lệ phí cấp sổ đỏ đo đạc tách thửa, tiền này dùng để làm sổ mới, đo lại đất hoặc chia thửa, thường từ vài trăm nghìn đến vài triệu. Chi phí giải chấp, nếu nhà đất đang vay ngân hàng, cần trả một ít tiền để ngân hàng đồng ý. Tiền thuê dịch vụ hoặc luật sư, nếu gia đình nhờ người làm giúp, sẽ trả theo thỏa thuận. Các khoản khác, ví dụ phí xin trích lục, gửi hồ sơ, hoặc nếu có tranh chấp phải ra tòa thì có thêm phí. Ví dụ một cha mẹ tặng nhà đất cho con, nhận được nhiều ưu đãi. Giả sử nhà đất giá 1 tỷ đồng. Thuế thu nhập cá nhân, 0 đồng, miễn vì cha mẹ tặng cho con ruột. Lệ phí trước bạ, 0 đồng, miễn luôn. Phí công chứng khoảng 1 đến 3 triệu đồng. Lệ phí cấp sổ đỏ cộng đo đạc, nếu cần khoảng 1 đến 5 triệu đồng. Tổng chi phí chỉ vài triệu đồng, nhỏ xíu so với giá 1 tỷ đồng. Nghĩa là nếu mọi thứ suôn sẻ, tặng cho giữa cha mẹ và con là phương án tiết kiệm nhất. Nhưng vẫn cần chuẩn bị hồ sơ để chứng minh quan hệ và để được miễn, đúng không anh? Đúng vậy, nếu thiếu giấy tờ chứng minh, cơ quan có thể yêu cầu bổ sung hoặc thậm chí tính lệ phí, bà con nên chuẩn bị thật kỹ. Ví dụ hai cha mẹ bán nhà đất cho con. Giả sử cha mẹ muốn bán nhà đất cho con với giá 1 tỷ đồng. Thuế thu nhập cá nhân, 0 đồng, vì cha mẹ bán cho con ruột nên được miễn. Lệ phí trước bạ là tiền phải nộp cho nhà nước khi đổi tên sổ đỏ, bằng 0,5% của 1 tỷ đồng, tức khoảng 5 triệu đồng. Phí công chứng, phí làm sổ đỏ, đo đạc thêm vài triệu đồng nữa,
tùy nơi khoảng 2 đến 10 triệu đồng. Tổng cộng chi phí thực tế sẽ khoảng 7 đến 15 triệu đồng, trong đó phần lớn là 5 triệu tiền lệ phí trước bạ. Con số cụ thể như vậy giúp người dân dễ hình dung. Tuy nhiên, nếu kê khai giá chuyển nhượng thấp hơn bảng giá nhà nước hoặc giá thị trường thì sao? Đây là điểm quan trọng, nếu kê khai giá chuyển nhượng quá thấp, cơ quan thuế có thể áp dụng giá tính thuế theo bảng giá đất hoặc giá thẩm định khiến người kê khai phải nộp phần chênh lệch. Vì vậy, việc kê khai giá phải thực tế hoặc chấp nhận rủi ro điều chỉnh sau này. Anh vừa đề cập tới tranh chấp, thế chấp, hãy liệt kê rõ các rủi ro cần tránh và cách phòng ngừa nhé. Khi cha mẹ muốn sang tên nhà đất cho con, có một số rủi ro mà gia đình cần biết và cách giảm rủi ro. Không nên lợi dụng ưu đãi. Ví dụ, tặng nhà đất để tránh trả nợ hay trách nhiệm với người khác. Cách phòng làm giấy tờ rõ ràng, nói thật với luật sư theo đúng quy định. Kê khai giá thấp để né tiền lệ phí. Nếu khai giá quá thấp, nhà nước có thể điều chỉnh lại. Cách phòng, kê khai đúng giá thực tế, nhìn bảng giá nhà nước, chuẩn bị nộp tiền nếu cần. Tranh cãi trong gia đình. Con khác, con nuôi hoặc người thừa kế khác có thể không đồng ý. Cách phòng, nói rõ với cả nhà để lập di chúc, nhưng giữ hồ sơ cẩn thận. Nhà đất đang thế chấp. Nếu vay ngân hàng, việc sang tên có thể bị chặn cho tới khi trả hết nợ. Cách phòng, kiểm tra sổ đỏ, làm việc trước với ngân hàng, chuẩn bị trả nợ nếu cần. Đất nằm trong quy hoạch hoặc là hạn chế sử dụng. Một số đất không được xây dựng hoặc sang tên dễ bị hạn chế. Cách phòng, tra cứu quy hoạch trước khi quyết định chuyển giao. Thiếu giấy tờ gốc hoặc là hồ sơ chưa đầy đủ. Phải làm lại giấy tờ xin cấp sổ đỏ mới sẽ tốn thời gian và tiền. Cách phòng, kiểm tra hồ sơ trước, hoàn tất giấy tờ trước khi làm thủ tục. Trước khi kết thúc, tôi xin hỏi vài câu ngắn mà khán giả hay hỏi. Có khán giả hỏi, nếu cha mẹ tặng cho con mà sau này muốn lấy lại được không? Về nguyên tắc, tặng cho là chuyển giao một cách tự nguyện và có thể hoàn thành quyền sở hữu cho người nhận. Nếu muốn lấy lại, cần có thỏa thuận mới giữa các bên hoặc kiện ra tòa với lý do hợp pháp. Ví dụ, tặng cho có điều kiện nhưng bên nhận vi phạm điều kiện. Vì vậy, nếu có ý định rút lại là tốt nhất nên soạn điều khoản rõ ràng ngay từ đầu, tặng cho có điều kiện. Nếu con bán tiếp trong thời gian ngắn, sau khi nhận tặng cho thì có rủi ro. Một số chính sách có thể quan tâm đến hành vi chuyển giao chủ động nhằm né nghĩa vụ. Nếu phát hiện có hành vi lợi dụng tặng cho để né nghĩa vụ thuế lệ phí, cơ quan có thể xem xét. Về mặt dân sự, con là chủ sở hữu khi giấy chứng nhận đứng tên, nên về nguyên tắc có quyền chuyển nhượng, nhưng về mặt quản lý, người dân nên cân nhắc hậu quả tài chính và mối quan hệ gia đình. Giá trị ghi trên hợp đồng thấp hơn giá thực tế thì có sao? Có thể bị cơ quan thuế thẩm định lại và yêu cầu nộp phần chênh lệch, thậm chí phạt vi phạm về kê khai. Xin cảm ơn anh Phan Anh và cảm ơn quý vị khán giả. Nếu quý vị và các bạn quan tâm đến những phân tích sâu sắc và cập nhật mới nhất về luật đất đai, bất động sản, đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích trong các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!